một bò thôi, sao vô được số 2 mà vô. Nhẹ nhẹ lúng, thôi lúng rồi, đạp con. Rồi, tới đây. Tới thẳng luôn, tới bên chỗ khác. Giữ ra để cho nó qua cái đã. Đừng đánh lái nữa, cho nó qua trong kia đây. Đúng rồi, thôi, đúng. Đi xuống rồi đã. Ve thẳng tới bạn chấm kia luôn. Trả lái lại. Đánh lái thẳng lại. Nữa. Rồi. Chạy thẳng cái đường cũ về đi. Đánh lái chứng chỗ khô nè. Bây giờ chỗ khô về. Rồi bông đây. Còn ha. Nếu mà chỗ khô chạy á, đi qua kia đánh luôn nha. Chạy đường nước. Đúng rồi. Đánh cái đít qua kia. Về đi, lên ga. Rồi, dừng đi. Đây à? Dừng. Rồi, qua kia quay đi.
Lún quá trời lún luôn. Chỗ này nặng nè Phong ơi. Chỗ này nặng nè. Ghê lắm á ha. Chỗ này ở sâu đó chứ. Cái cầu luôn hả? Đúng luôn, bết cầu luôn. Lún cái này mà lún cái nửa mét còn cái gì nữa. Lúc đó anh nghĩ đến xe cẩu rồi đó. Ồ, tụi này đổ sình chứ đâu phải cát đất đâu. Đá cát đâu, sình không à. Chứng tỏ nó đổ con đường cứng nè. Trong đó là mềm á. Con đường này nó có cát nó cứng nè. Bãi tập xe nha anh em ơi, bãi tập xe. Mới tập xe reo xong thì xém lúng. Đây về thôi.